Đây là máy bay đắt nhất lịch sử nhưng lại bị chê nhiều nhất. F-35 Lightning II, niềm tự hào của Mỹ, giá mỗi chiếc hơn 80 triệu đô. Nhưng điều gây sốc là nó không phải nhanh nhất, không phải cơ động nhất. Vậy tại sao vẫn là át chủ bài? Câu trả lời nằm ở tàng hình. Radar đối phương gần như không thể phát hiện, cộng với hệ thống cảm biến 360 độ, phi công thấy mọi thứ xung quanh, thậm chí nhìn xuyên cả thân máy bay. Nhưng chi phí bảo trì cực cao, lỗi kỹ thuật liên tục bị báo cáo và nhiều người đặt câu hỏi liệu nó có thực sự xứng đáng khi chiến tranh hiện đại không chỉ cần mạnh mà còn phải hiệu quả.